Trong cuộc hành trình của đời người, những bài học quý giá luôn là hành trang không thể thiếu. Cổ nhân đã để lại cho chúng ta những triết lý sâu sắc, những lời dạy ngắn gọn nhưng thấm đượm ý nghĩa mà chỉ cần thấu hiểu một lần, cả đời sẽ hưởng lợi. Chào mừng bạn đến với video 9 bài học của cổ nhân, một lần học cả đời lợi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá những chân lý bất hủ, cùng những câu chuyện cổ để hiểu sâu hơn về từng bài học. Hãy cùng bắt đầu hành trình tìm hiểu này. Một quân tử muốn tu thân, trước tiên phải tu tâm. Đây là một trong những bài học cốt lõi mà cổ nhân để lại, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tu dưỡng tâm hồn trước khi rèn luyện bản thân. Trong cuộc sống, chúng ta thường thấy những người chăm chỉ rèn luyện kỹ năng, trau dồi kiến thức. Nhưng nếu không chú trọng đến việc tu dưỡng nội tâm, tất cả những nỗ lực ấy có thể chỉ mang lại vẻ ngoài hào nhoáng mà không có chiều sâu thực sự. Tâm hồn chính là cội nguồn của mọi suy nghĩ và hành động. Khi tâm hồn được tu dưỡng trong sáng và tĩnh lặng, hành động và lời nói của chúng ta sẽ tự nhiên trở nên chân thành và đáng tin cậy. Câu chuyện minh họa cho bài học này diễn ra vào thời Xuân Thu, với hai nhân vật chính là Lão Tử, nhà hiền triết nổi tiếng, và một người học trò trẻ tuổi tên là Tử Hạo, đầy nhiệt huyết và khát khao học hỏi. Một ngày nọ, Tử Hạo đến gặp Lão Tử và thưa thầy, con đã chăm chỉ học hành, đọc nhiều sách thánh hiền, nhưng con vẫn chưa cảm thấy mình trở thành người quân tử. Xin thầy chỉ dạy thêm cho con. Lão Tử mỉm cười hiền hậu và nói, Tử Hạo, con đã chăm chỉ học tập, đó là điều rất tốt. Nhưng để trở thành người quân tử, không chỉ cần kiến thức mà còn phải tu tâm. Con có hiểu vì sao không? Tử Hạo ngẫm nghĩ một lúc rồi trả lời, thưa thầy, con nghĩ rằng tu tâm là để làm chủ cảm xúc và hành vi của mình. Nhưng con vẫn chưa rõ làm sao để thực hiện điều đó. Lão Tử gật đầu và kể một câu chuyện. Ngày xưa, có một người tên là Mạnh Khải, xuất thân từ gia đình giàu có và được học hành tử tế. Nhưng dù có kiến thức sâu rộng, Mạnh Khải lại thường xuyên nóng giận và không kiểm soát được lời nói của mình. Một ngày nọ, khi đang tranh luận với người bạn, vì không kiềm chế được cơn giận, Mạnh Khải đã xúc phạm bạn mình. Sau đó, anh ta hối hận và đến xin lỗi, nhưng vết thương lòng đã để lại dấu ấn sâu sắc trong mối quan hệ của họ. Lão Tử nhìn Tử Hạo và nói, con thấy đó, Mạnh Khải có thể là người thông minh, hiểu biết, nhưng vì không tu tâm, không kiểm soát được cảm xúc, nên đã làm tổn thương người khác và chính mình. Vì vậy, muốn tu thân, trước tiên con phải tu tâm. Tâm có trong sáng, hành động mới chính trực và đáng tin cậy. Tử Hạo nghe xong, cúi đầu cảm kích và thưa, con hiểu rồi, thưa thầy. Con sẽ bắt đầu từ việc tu dưỡng tâm hồn mình, giữ cho tâm luôn tĩnh lặng và trong sáng. Lão Tử mỉm cười hài lòng, tốt lắm, Tử Hạo. Hãy nhớ rằng, tâm hồn là cội nguồn của mọi điều tốt đẹp. Khi con biết tu tâm, mọi việc khác sẽ trở nên dễ dàng hơn. Câu chuyện về Lão Tử và Tử Hạo cho chúng ta thấy rằng, việc rèn luyện bản thân bắt đầu từ bên trong, từ chính tâm hồn mỗi người. Khi tâm hồn được tu dưỡng, con người sẽ đạt được sự tĩnh lặng, sáng suốt, và từ đó, mọi hành động đều mang lại giá trị thực sự. Đây chính là con đường để trở thành người quân tử đúng nghĩa, sống cuộc đời ý nghĩa và trọn vẹn. Hai đối xử với cha mẹ thế nào, con cháu sẽ trả lại thế nấy. Đây là một bài học quan trọng về lòng hiếu thảo và cách hành xử trong gia đình. Cách chúng ta đối xử với cha mẹ không chỉ là bổn phận đạo đức mà còn là tấm gương cho con cháu noi theo. Hiếu thảo với cha mẹ không chỉ xây dựng gia đình hạnh phúc mà còn là nền tảng để nuôi dưỡng những thế hệ sau với lòng biết ơn và sự kính trọng. Câu chuyện minh họa diễn ra vào thời nhà Hán, khi có một người đàn ông tên là Mạnh Tông. Mạnh Tông sống cùng mẹ già trong một ngôi làng nhỏ. Mẹ ông đã già yếu và thường xuyên ốm đau. Dù gia cảnh nghèo khó, Mạnh Tông luôn chăm sóc mẹ tận tình, không quản ngại khó khăn. Một ngày nọ, mẹ ông trở bệnh nặng và cần một loại thảo dược hiếm để chữa trị. Mạnh Tông không ngần ngại, quyết định vượt qua rừng sâu để tìm kiếm thảo dược này. Trước khi đi, ông dặn dò con trai nhỏ của mình, Mạnh Kỳ, rằng cha đi tìm thuốc cho bà, con ở nhà chăm sóc bà cẩn thận. Hãy nhớ, hiếu thảo là đạo lý lớn nhất của con người. Mạnh Kỳ nghiêm túc trả lời, thưa cha, con hiểu. Con sẽ chăm sóc bà chu đáo như cha đã làm. Sau nhiều ngày lặn lội trong rừng,
Mạnh Tông cuối cùng cũng tìm được thảo dược và mang về nhà. Nhờ sự chăm sóc tận tình và tình yêu thương của Mạnh Tông cùng con trai, mẹ ông dần hồi phục. Câu chuyện về lòng hiếu thảo của Mạnh Tông lan truyền khắp làng, trở thành tấm gương sáng cho mọi người. Nhiều năm sau, khi Mạnh Tông già yếu, con trai ông, Mạnh Kỳ, cũng chăm sóc cha mình bằng tất cả lòng hiếu thảo, như cách mà ông đã được cha dạy dỗ. Mạnh Kỳ thường nói với con mình, hãy nhìn ông nội mà học, vì ông chính là tấm gương lớn nhất cho chúng ta về lòng hiếu thảo. Câu chuyện về Mạnh Tông và gia đình ông nhắc nhở chúng ta rằng, cách chúng ta đối xử với cha mẹ sẽ được con cháu học theo và phản ánh trong tương lai. Lòng hiếu thảo không chỉ là sự báo hiếu mà còn là cách dạy dỗ và truyền lại những giá trị đạo đức cho thế hệ sau. Khi chúng ta đối xử tốt với cha mẹ, chúng ta không chỉ xây dựng một gia đình hạnh phúc mà còn tạo nền tảng vững chắc cho một xã hội nhân ái và thịnh vượng. Ba người có tài chẳng cần nói nhiều, chỉ có những kẻ bất tài vô dụng mới hay khoe khoang, thể hiện. Đây là bài học về sự khiêm nhường và giá trị thực sự của tài năng. Người thực sự có tài không cần phô trương hay khoe khoang, bởi chính hành động và kết quả sẽ nói lên tất cả. Ngược lại, những người thiếu năng lực thường cảm thấy cần phải thể hiện nhiều để che lấp sự yếu kém của mình. Câu chuyện minh họa diễn ra vào thời Tam Quốc, khi Gia Cát Lượng, Khổng Minh, nổi danh là một trong những nhà quân sự và chính trị tài ba, được Lưu Bị mời làm cố vấn. Lúc bấy giờ, Lưu Bị đang tìm kiếm người tài giúp đỡ trong công cuộc dựng nghiệp. Một ngày nọ, trong buổi họp quân sự, Lưu Bị tập hợp các tướng lĩnh và hỏi, ai trong các ngươi có kế sách để chống lại quân Tào Tháo hùng mạnh? Các tướng lĩnh thay nhau đưa ra ý kiến, nhưng hầu hết đều mang tính khoe khoang về khả năng của mình mà thiếu thực tiễn. Lưu Bị thất vọng vì không tìm được kế sách khả thi. Lúc này, Gia Cát Lượng im lặng ngồi bên cạnh, không nói một lời. Lưu Bị quay sang hỏi, Khổng Minh, ngươi có kế sách gì chăng? Gia Cát Lượng điềm tĩnh đáp, thưa chúa công, tôi có kế sách 3 bước để đối phó quân Tào. Nhưng điều quan trọng nhất là chúng ta cần chuẩn bị kỹ lưỡng và không vội vàng phô trương. Lưu Bị tò mò, ngươi nói thử xem. Gia Cát Lượng từ tốn trình bày kế sách một cách chi tiết và mạch lạc, chỉ ra các bước cụ thể từ việc củng cố hậu phương đến xây dựng quân đội và cuối cùng là tạo ra chiến lược bất ngờ. Lời nói của ông không dài dòng, nhưng đầy thuyết phục và thực tế. Sau khi nghe xong, Lưu Bị và các tướng lĩnh đều thán phục. Kế sách của Gia Cát Lượng không chỉ đơn giản và hiệu quả mà còn thể hiện tầm nhìn xa và sự hiểu biết sâu sắc về tình hình quân sự. Cuối cùng, Lưu Bị quyết định theo kế sách của Gia Cát Lượng và giành được nhiều thắng lợi trong các trận chiến sau đó. Câu chuyện về Gia Cát Lượng minh chứng rõ ràng rằng người thực sự có tài năng không cần phải khoe khoang. Sự khiêm nhường và tập trung vào kết quả chính là điều làm nên giá trị thực sự của một người tài. Ngược lại, những người hay phô trương thường thiếu khả năng và dùng lời nói để che giấu sự bất tài của mình. Bài học này nhắc nhở chúng ta rằng, trong cuộc sống, hành động và kết quả luôn là minh chứng rõ ràng nhất cho tài năng và giá trị của mỗi người. Hãy để thành quả nói lên khả năng của bạn, thay vì dùng lời nói để thể hiện điều đó. Khiêm nhường không chỉ là đức tính tốt mà còn là dấu hiệu của sự tự tin và năng lực thực sự. Năm thiên hạ khắp nơi là của cải, một phần lao động, một phần cơm. Câu nói này nhấn mạnh rằng mọi của cải trong cuộc sống đều xuất phát từ lao động. Không có gì đến dễ dàng mà không đòi hỏi sự nỗ lực và cố gắng. Mỗi bát cơm, mỗi đồng tiền mà chúng ta có được đều là kết quả của một phần lao động chân chính. Câu nói khuyến khích mọi người trân trọng giá trị của công việc và nhận thức rõ rằng thành quả chỉ đến khi chúng ta không ngừng làm việc chăm chỉ. Câu chuyện minh họa cho bài học này được kể lại từ thời nhà Đường, khi có một người nông dân tên là Lý Phúc. Lý Phúc sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo khó. Mỗi ngày, ông phải làm việc cật lực trên cánh đồng để kiếm sống. Dù cuộc sống vất vả, Lý Phúc luôn tin rằng chỉ cần chăm chỉ lao động, ông sẽ có đủ cơm ăn và một ngày nào đó sẽ thoát khỏi cảnh nghèo khổ. Một ngày nọ, trong khi đang làm việc trên cánh đồng, Lý Phúc gặp một vị lão sư đi ngang qua. Lão sư nhìn thấy sự tận tụy và chăm chỉ của ông, bèn dừng lại và hỏi, người có bao giờ nghĩ rằng mình sẽ giàu có mà không cần lao động không? Lý Phúc lắc đầu và trả lời, thưa lão sư, từ nhỏ tôi đã học được rằng không có gì trên đời này tự nhiên mà đến.
Mỗi bát cơm tôi ăn đều là kết quả của những giọt mồ hôi tôi đổ ra. Nếu tôi không làm việc, làm sao có thể có cơm ăn và tiền bạc? Lão sư mỉm cười và nói, ngươi nói đúng, thiên hạ khắp nơi là của cải, nhưng tất cả đều đến từ lao động. Chính sự chăm chỉ và nỗ lực của ngươi sẽ đưa ngươi đến cuộc sống tốt đẹp hơn. Năm tháng trôi qua, nhờ vào sự cần cù và tiết kiệm, Lý Phúc đã xây dựng được một cuộc sống ổn định. Ông trở thành một người nông dân giàu có, không chỉ đủ ăn đủ mặc mà còn giúp đỡ nhiều người khác trong làng. Mỗi lần có ai đó hỏi ông bí quyết thành công, ông luôn khiêm tốn đáp, chẳng có bí quyết nào cả. Chỉ cần lao động chăm chỉ và trân trọng từng thành quả nhỏ bé, cuộc sống sẽ tự khắc tốt lên. Câu chuyện về Lý Phúc nhấn mạnh rằng không có của cải nào đến mà không qua lao động. Mỗi giọt mồ hôi đều mang lại giá trị và thành quả. Câu nói một phần lao động, một phần cơm không chỉ là bài học về sự cần cù mà còn nhắc nhở chúng ta trân trọng công sức của mình và của người khác. Dù ở bất kỳ lĩnh vực nào, thành công cũng đều đòi hỏi sự nỗ lực và kiên trì. Bài học này khuyến khích mỗi người không ngừng lao động và học hỏi, đồng thời biết ơn những thành quả mà mình có được. Lao động không chỉ mang lại của cải vật chất mà còn giúp chúng ta trưởng thành và hoàn thiện bản thân. Khi hiểu rõ giá trị của lao động, chúng ta sẽ biết quý trọng từng khoảnh khắc làm việc và từng thành quả đạt được, từ đó xây dựng cuộc sống đầy đủ và ý nghĩa. 6. Không thể cùng con ếch ngồi trong đáy giếng luận bàn về biển cả. Không thể cùng côn trùng mùa hè bàn luận về băng tuyết. Không thể cùng anh học trò trốn thôn quê hẻo lánh bàn luận về đạo lý. Câu nói này nhấn mạnh sự hạn chế trong nhận thức của mỗi người khi bị giới hạn bởi trải nghiệm và kiến thức của họ. Nó dạy chúng ta rằng, để hiểu được những điều lớn lao và sâu sắc, mỗi người cần mở rộng tầm nhìn, học hỏi không ngừng và không bị ràng buộc bởi giới hạn của bản thân. Câu chuyện minh họa bắt đầu từ thời nhà Tống, khi có một học giả nổi tiếng tên là Trương Văn. Trương Văn nổi tiếng với trí tuệ uyên bác và sự hiểu biết sâu rộng về đạo lý, thường đi khắp nơi để giảng dạy. Một ngày nọ, ông đến một ngôi làng nhỏ, nơi mà dân làng chủ yếu là nông dân ít học. Khi đến làng, Trương Văn gặp một chàng trai trẻ tên là Lý Đạt. Lý Đạt sinh ra và lớn lên trong làng, chưa từng rời khỏi nơi này và có rất ít cơ hội tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Tuy nhiên, anh ta luôn tỏ ra tự mãn với những kiến thức hạn hẹp của mình. Lý Đạt nói với Trương Văn, thưa ngài, tôi nghe danh ngài là người học rộng hiểu nhiều. Nhưng tôi nghĩ chẳng cần phải đi xa mới có thể hiểu được đạo lý cuộc sống. Tôi ở đây, trong làng nhỏ này, cũng hiểu được mọi điều. Trương Văn mỉm cười và kể một câu chuyện, có một con ếch sống trong đáy giếng, mỗi ngày nhìn lên trời chỉ thấy một vòng tròn nhỏ. Nó nghĩ rằng bầu trời chỉ lớn như vậy. Một ngày nọ, một con chim bay ngang qua, kể về biển cả mênh mông. Con ếch không tin, vì nó chưa bao giờ rời khỏi giếng. Lý Đạt trầm ngâm, nhưng vẫn chưa hoàn toàn thuyết phục. Trương Văn tiếp tục, lại có một côn trùng mùa hè, chỉ biết đến cái nắng nóng của mùa hè. Khi nghe kể về mùa đông lạnh giá với tuyết trắng phủ đầy, nó không thể tưởng tượng nổi, vì nó chưa từng trải qua mùa đông. Lúc này, Lý Đạt cảm thấy có chút ngượng ngùng và thưa, vậy thưa ngài, làm sao tôi có thể hiểu biết nhiều hơn khi tôi chỉ sống trong làng nhỏ này? Trương Văn mỉm cười hiền từ và nói, con người cũng như vậy. Nếu chúng ta không mở rộng tầm nhìn, không bước ra ngoài những giới hạn của mình, thì sẽ khó mà hiểu được những điều lớn lao. Học hỏi không chỉ là đọc sách mà còn là trải nghiệm, giao lưu với thế giới bên ngoài. Chỉ khi đó, con mới thực sự hiểu được đạo lý. Lý Đạt cúi đầu cảm ơn và thưa, ngài nói rất đúng. Tôi sẽ cố gắng học hỏi và mở rộng tầm nhìn của mình hơn nữa. Câu chuyện này dạy chúng ta rằng mỗi người đều có giới hạn trong nhận thức và hiểu biết của mình, phụ thuộc vào trải nghiệm và môi trường sống. Chúng ta không thể thảo luận về những điều lớn lao và phức tạp với người chưa từng trải qua hoặc chưa từng hiểu biết về chúng. Để vượt qua giới hạn này, cần không ngừng học hỏi, mở rộng tầm nhìn và luôn sẵn sàng tiếp thu những điều mới mẻ. Bài học này cũng nhắc nhở rằng sự khiêm tốn trong việc học hỏi là rất quan trọng. Dù chúng ta có thể biết nhiều, nhưng thế giới vẫn còn vô vàn điều chưa biết. Chỉ khi biết mở rộng tâm trí, ta mới có thể tiếp cận những tri thức rộng lớn và sâu sắc hơn. 6 bi ai lớn nhất của đời người là chết về tâm tưởng,
còn cái chết về thể xác chỉ xếp sau. Câu nói này nhấn mạnh rằng sự mất mát lớn nhất của con người không phải là cái chết thể xác, mà là khi tinh thần, ý chí và lòng đam mê bị mai một. Một người còn sống nhưng mất đi động lực, mục tiêu hoặc không còn khát vọng sống thì giống như đã chết về tinh thần. Đây là sự tồn tại vô nghĩa, không khác gì một cái xác không hồn. Câu chuyện minh họa diễn ra vào thời nhà Minh về một người tên là Trần Hạo. Trần Hạo từng là một thương gia thành đạt, nổi tiếng với ý chí mạnh mẽ và tinh thần cầu tiến. Ông từng vượt qua nhiều khó khăn, xây dựng sự nghiệp từ đôi bàn tay trắng. Tuy nhiên, sau một lần thất bại lớn trong kinh doanh, Trần Hạo trở nên chán nản và mất hết niềm tin vào cuộc sống. Ngày qua ngày, ông sống trong sự u sầu, không còn hứng thú với bất cứ điều gì. Bạn bè khuyên nhủ, gia đình động viên nhưng ông đều bỏ ngoài tai. Một ngày nọ, một vị sư phụ già tên là Tuệ Minh đến thăm ông. Sau khi lắng nghe câu chuyện của Trần Hạo, sư phụ nói, người nghĩ rằng thất bại là dấu chấm hết sao? Thực ra, bi ai lớn nhất của đời người không phải là mất đi của cải, mà là mất đi tinh thần và khát vọng. Trần Hạo lặng lẽ, không đáp. Sư phụ tiếp tục, có một người kia, tuy sống sót sau một trận chiến khốc liệt, nhưng tâm hồn đã chết từ lâu. Mỗi ngày anh ta sống trong đau khổ, không tìm thấy mục đích sống. Anh ta không chết về thể xác, nhưng về tinh thần thì đã chết từ lâu rồi. Nghe đến đây, Trần Hạo rơi nước mắt, thưa sư phụ, tôi đã mất tất cả, làm sao có thể tìm lại được tinh thần và khát vọng? Sư phụ mỉm cười, người đã quên rằng mỗi ngày là một khởi đầu mới. Sự thất bại chỉ là một bài học, không phải là kết thúc. Chừng nào người còn hơi thở, người còn cơ hội để thay đổi. Hãy bắt đầu lại từ những điều nhỏ bé nhất, tìm lại ý nghĩa trong những điều giản dị, và dần dần ngươi sẽ thấy ánh sáng trong cuộc sống. Trần Hạo dần dần hiểu ra, ông bắt đầu từng bước nhỏ để làm lại cuộc đời. Ông giúp đỡ những người khó khăn, làm những việc thiện nguyện và tìm lại niềm vui trong những điều giản dị. Dần dần, tinh thần của ông hồi phục và ông nhận ra rằng ý nghĩa cuộc sống không nằm ở của cải hay danh vọng, mà là ở tinh thần sống mãnh liệt và lòng khát khao cống hiến. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng cái chết về thể xác chỉ là tạm thời, nhưng cái chết về tâm tưởng mới là bi ai thực sự. Khi chúng ta mất đi ý chí, niềm tin và khát vọng sống, cuộc đời sẽ trở nên vô nghĩa. Sự sống thực sự không chỉ đo bằng nhịp tim mà còn bằng tinh thần và ý chí. Dù có gặp bao nhiêu khó khăn, chỉ cần giữ vững tinh thần và tiếp tục bước tới, chúng ta sẽ tìm thấy ý nghĩa và niềm vui trong cuộc sống. Bài học này khuyến khích chúng ta luôn giữ vững tinh thần, không ngừng tìm kiếm mục tiêu và động lực trong cuộc sống. Đừng để những thất bại hay khó khăn làm chết đi tinh thần của mình. Hãy luôn nhớ rằng, mỗi ngày mới là một cơ hội để sống trọn vẹn hơn, để xây dựng và tìm lại ý nghĩa thực sự của cuộc đời. Bảy nước không đủ thì không đẩy được chiếc thuyền lớn, gió không đủ thì không dang nổi đôi cánh to. Câu nói này là một bài học về sự chuẩn bị và điều kiện cần thiết để đạt được những mục tiêu lớn. Để có thể thực hiện những dự định, kế hoạch lớn lao trong cuộc sống, chúng ta cần phải có đủ sức mạnh, tài nguyên và cơ sở vững chắc. Cũng giống như một chiếc thuyền lớn cần đủ nước để di chuyển, hay một cánh chim muốn bay cao phải có gió, trong cuộc sống, để thành công, chúng ta cũng cần những yếu tố cơ bản để tạo dựng nền tảng. Câu chuyện minh họa cho bài học này diễn ra trong thời kỳ chiến tranh, khi quân đội của Hán Cao Tổ Lưu Bang đang đối mặt với quân của Tần Thủy Hoàng. Lưu Bang dù có tài nhưng lực lượng và nguồn lực đều còn thiếu thốn. Ông phải đối mặt với rất nhiều khó khăn khi ra quân, đặc biệt là về quân lương và trang bị. Lưu Bang hiểu rằng dù có tài giỏi đến đâu, nếu không có đủ quân lương và hậu cần, không thể nào thực hiện chiến lược lớn, chinh phục được Giang Sơn. Lưu Bang bèn mời một vị tướng tài giỏi, Trương Lương, người được coi là một trong những cố vấn quan trọng nhất của ông, đến để bàn bạc chiến lược. Trương Lương nhìn nhận tình hình và nói với Lưu Bang, thưa chúa công, không phải chúng ta không có tài năng, mà là thiếu đi yếu tố căn bản để thực hiện kế hoạch. Nước không đủ thì không đẩy được chiếc thuyền lớn, gió không đủ thì không dang nổi đôi cánh to. Lưu Bang nghe xong liền hỏi, vậy chúng ta cần làm gì để có được đủ tài nguyên và hậu cần để có thể thực hiện được chiến lược này? Trương Lương trả lời, chúng ta phải xây dựng một nền tảng vững chắc trước khi dấn thân vào chiến tranh.
Hãy củng cố quân đội, thu thập lương thực, xây dựng liên minh và chuẩn bị cho mọi tình huống. Chỉ khi có đủ tài nguyên và sự hậu thuẫn, chúng ta mới có thể tiến xa và đạt được mục tiêu. Lưu Bang hiểu rằng để thành công, không thể chỉ dựa vào tài năng cá nhân mà phải có một sự chuẩn bị kỹ lưỡng và đầy đủ các yếu tố cần thiết. Sau khi thực hiện những chiến lược của Trương Lương, quân đội của Lưu Bang bắt đầu mạnh mẽ hơn, được trang bị đầy đủ. Quân lương ổn định, và khi đó họ mới thực sự có đủ điều kiện để tiến hành các chiến dịch lớn, cuối cùng giành được chiến thắng vĩ đại. Câu chuyện về Lưu Bang và Trương Lương giúp chúng ta nhận ra rằng trong cuộc sống, để đạt được những mục tiêu lớn lao, không thể thiếu sự chuẩn bị đầy đủ và những yếu tố cơ bản cần thiết. Mỗi bước đi trong cuộc đời cần có sự hỗ trợ của nhiều yếu tố, từ tài nguyên, sức mạnh, kiến thức đến sự hậu thuẫn từ những người xung quanh. Nếu thiếu một trong những yếu tố này, hành trình sẽ gặp phải vô vàn khó khăn, giống như một chiếc thuyền lớn thiếu nước hay đôi cánh thiếu gió. Bài học này cũng khuyên chúng ta trong mọi công việc, dù là cá nhân hay tập thể, phải xây dựng nền tảng vững chắc, chuẩn bị kỹ lưỡng để có thể đối mặt với những thử thách và khó khăn. Thành công không đến từ sự may mắn hay tài năng đơn độc, mà từ việc biết sử dụng đúng thời điểm và các yếu tố cần thiết để tạo ra kết quả lớn. 8. Những kẻ thích tán tụng người khác trước mặt thì thường hay nói xấu sau lưng. Câu nói này phản ánh một trong những mặt tối của xã hội, đó là sự giả tạo và hai mặt trong hành xử của con người. Những người có tính cách này thường lợi dụng sự tán dương để tìm kiếm lợi ích riêng, nhưng khi không còn sự hiện diện của đối phương, họ sẽ quay lại chỉ trích, bôi nhọ. Đây là một bài học về sự giả dối, không trung thực và về cách để chúng ta nhận diện những con người không đáng tin cậy. Câu chuyện minh họa cho bài học này bắt đầu từ thời kỳ cổ đại, vào thời Xuân Thu Chiến Quốc, khi có một nhân vật tên là Hứa Thế, một quan viên của nước Tề. Hứa Thế là một người có tài, nhưng lại rất hay lợi dụng người khác để đạt được mục đích cá nhân của mình. Ông ta luôn tán tụng những người quyền cao chức trọng để nhận lấy sự yêu mến và sự thăng tiến trong sự nghiệp. Hứa Thế luôn biết cách khen ngợi và làm cho những người xung quanh cảm thấy mình quan trọng, nhưng thực tế, ông ta lại là người rất hay nói xấu sau lưng. Một ngày, vua Tề mời Hứa Thế vào triều để bàn chuyện quốc gia đại sự. Trước mặt vua, Hứa Thế hết lời khen ngợi tài năng của hoàng đế, nói rằng với trí tuệ và tầm nhìn của bệ hạ, không gì là không thể thực hiện. Nước Tề chắc chắn sẽ phát triển hùng mạnh dưới sự cai trị của bệ hạ. Vua Tề nghe vậy rất hài lòng, liền bổ nhiệm Hứa Thế vào một chức vụ quan trọng. Tuy nhiên, khi Hứa Thế rời khỏi cung điện, ông lại lập tức gặp gỡ các quan viên khác và nói xấu vua Tề. Ông ta cho rằng vua Tề là người thiếu quyết đoán và không có khả năng đưa ra những quyết sách đúng đắn. Hứa Thế còn phê phán các chính sách của vua và chê bai năng lực lãnh đạo của nhà vua. Mọi người trong triều đều bất ngờ, vì trước đó, ông ta luôn ca ngợi vua một cách quá mức. Có một lần, một quan viên trong triều, tên là Trương Hoài, đã nghe lén cuộc trò chuyện này và mang chuyện về cho vua Tề. Sau khi nghe xong, vua Tề lặng người suy nghĩ. Vài ngày sau, ông triệu Hứa Thế vào cung và hỏi: Hứa Thế, ngươi đã từng ca ngợi ta hết lời trước mặt, sao lại có những lời nói xấu sau lưng như vậy? Hứa Thế thấy sự việc đã bại lộ, liền cúi đầu nhận lỗi, nhưng vua Tề không giận mà chỉ nhẹ nhàng nói: Ta hiểu rồi, ngươi là một người không trung thực. Tán tụng chỉ là để lấy lòng, nhưng khi không còn ai nhìn thấy, ngươi lại lộ nguyên hình. Ta sẽ không dùng người như ngươi, vì ta cần những người thật sự trung thực, không phải kẻ nịnh hót. Câu chuyện này cho thấy sự giả dối trong hành động và lời nói của Hứa Thế. Mặc dù ông ta biết cách tán tụng người khác để đạt được lợi ích cá nhân, nhưng hành động của ông lại phản ánh một con người thiếu trung thực và không đáng tin cậy. Những lời nói tốt đẹp trước mặt người khác chỉ là những chiêu trò để tranh thủ sự yêu mến, nhưng sau lưng lại là những lời nói đầy sự xấu xa và mưu mô. Đây là một biểu hiện của những kẻ hai mặt, không đáng tin cậy. Bài học mà câu chuyện này mang lại là chúng ta cần phải cẩn trọng với những người chỉ biết tán tụng, khen ngợi người khác trước mặt mà không thực sự chân thành. Những người như vậy thường chỉ vì lợi ích cá nhân mà làm ra những hành động giả dối. Khi không có sự giám sát, họ sẽ quay lại nói xấu, bôi nhọ và hạ thấp người khác. Chúng ta cần phải tìm kiếm những người trung thực, có chính kiến và không sợ nói ra sự thật dù có người nghe hay không. Hãy luôn nhớ rằng sự giả dối chỉ mang lại lợi ích ngắn hạn,
còn sự thật sẽ mãi tồn tại. Bài học này cũng khuyên chúng ta cần phát triển khả năng quan sát và phân tích người xung quanh, không chỉ dựa vào những lời khen ngợi hay tán tụng bên ngoài. Những người thật sự đáng tin cậy là những người có thể đối diện với sự thật và không sợ thể hiện chính kiến của mình, dù trong bất kỳ tình huống nào. 9. Người không học như ngọc không mài. Câu nói này ám chỉ rằng một người không tiếp tục học hỏi, không rèn luyện bản thân thì cũng giống như viên ngọc chưa được mài giũa, không thể tỏa sáng được. Con người, giống như ngọc, có khả năng tiềm ẩn, nhưng chỉ khi được mài giũa, học hỏi và rèn luyện mới có thể phát huy hết giá trị của mình. Nếu không học, không phát triển bản thân, con người sẽ không thể tiến bộ và sẽ bị bỏ lại phía sau trong một thế giới luôn thay đổi. Câu chuyện minh họa cho bài học này bắt đầu vào thời nhà Tống, khi một thanh niên tên là Lương Tuấn sống trong một ngôi làng nhỏ, nơi mà mọi người đều làm nông. Lương Tuấn là một người có bản tính hiền lành, thông minh, nhưng do gia cảnh nghèo khó, anh không có cơ hội học hành tử tế. Anh chỉ làm nông và chăm lo cho gia đình. Mặc dù vậy, Lương Tuấn luôn cảm thấy có một điều gì đó thiếu sót trong cuộc sống của mình, một khát khao tìm kiếm sự hiểu biết, một mong muốn được vươn xa hơn ngoài những công việc đồng áng hàng ngày. Một hôm, một người bạn cũ của Lương Tuấn từ kinh thành trở về. Anh ta tên là Vương Kỳ, là một người đã được học hành đầy đủ và trở thành một thư sinh đỗ đạt. Khi gặp lại Lương Tuấn, Vương Kỳ đã chia sẻ với anh những kiến thức mới mà mình học được, từ triết lý, văn học đến các lý thuyết về quản lý đất nước. Lương Tuấn cảm thấy hết sức ngưỡng mộ, nhưng cũng rất buồn vì mình không có cơ hội học hỏi như Vương Kỳ. Lương Tuấn nói với Vương Kỳ, bạn của tôi cũng rất muốn học như bạn, nhưng gia đình tôi nghèo khó, không có điều kiện để học. Mặc dù tôi có khả năng hiểu biết, nhưng không có sách vở, không có thầy cô, tôi không thể biết được nhiều như bạn. Vương Kỳ nhìn Lương Tuấn với ánh mắt hiểu biết và trả lời, Lương Tuấn, bạn không cần phải lo lắng về xuất phát điểm của mình. Mọi người đều có thể học hỏi, dù xuất thân như thế nào. Điều quan trọng là bạn có sự khao khát, có quyết tâm học hỏi hay không. Người không học, dù có tài năng đến đâu, sẽ mãi chỉ là một viên ngọc chưa được mài giũa. Ngọc chưa mài, sẽ không tỏa sáng được. Lương Tuấn lặng người, suy nghĩ về lời nói của Vương Kỳ. Anh quyết định bắt đầu học hỏi những điều cơ bản, từ việc đọc sách vỡ lòng đến việc tự mình tìm kiếm những cơ hội học hỏi. Anh không còn chỉ ngồi im chờ đợi, mà bắt đầu chủ động tìm thầy, mượn sách và học từ những người đi trước. 5 tháng trôi qua, Lương Tuấn ngày càng trở nên thông thái. Dù không được học ở trường lớp chính quy, nhưng anh đã tự học và rèn luyện bản thân qua những sách vở, qua những cuộc trò chuyện với những người có kiến thức. Dần dần, anh không chỉ trở thành người có học thức trong làng mà còn được nhiều người kính nể vì sự thông minh và hiểu biết sâu rộng của mình. Câu chuyện của Lương Tuấn cho thấy rằng học hỏi là quá trình không bao giờ kết thúc, và một người không chịu học sẽ giống như viên ngọc chưa được mài giũa, không thể phát huy được hết tiềm năng của mình. Câu nói người không học như ngọc không mài nhắc nhở chúng ta rằng chỉ khi chúng ta không ngừng học hỏi, phát triển và cải thiện bản thân, chúng ta mới có thể tỏa sáng và đạt được những thành tựu lớn lao. Trong cuộc sống, có rất nhiều người tài giỏi, nhưng không phải ai cũng có cơ hội học hành đầy đủ. Tuy nhiên, cơ hội học hỏi luôn có sẵn nếu chúng ta quyết tâm tìm kiếm. Đôi khi, học hỏi không chỉ đến từ trường lớp, mà còn từ những trải nghiệm, từ những cuộc sống xung quanh ta. Chúng ta có thể học hỏi từ chính công việc hàng ngày, từ các mối quan hệ và từ những khó khăn mà ta vượt qua. Bài học này cũng khuyên chúng ta không bao giờ coi nhẹ việc học, dù là học những điều nhỏ nhặt nhất. Mỗi ngày, mỗi giờ học hỏi đều mang đến cho chúng ta một viên đá quý mới để mài giũa, và càng mài giũa, chúng ta càng trở nên hoàn thiện hơn. Dù là học một kỹ năng mới, hay chỉ đơn giản là đọc một cuốn sách, mỗi lần học đều là một bước tiến gần hơn tới sự hoàn thiện. Chúng ta vừa cùng nhau khám phá 9 bài học kinh điển của cổ nhân, những bài học vẫn vẹn nguyên giá trị qua hàng nghìn năm. Những lời dạy này không chỉ là những bài học sâu sắc, mà còn là kim chỉ nam để chúng ta sống một cuộc đời có ý nghĩa, vững vàng và thành công. Mỗi câu chuyện, mỗi lời dạy là một tấm gương phản chiếu, một bài học về sự trung thực, sự kiên nhẫn, về việc học hỏi không ngừng và về cách sống thật với chính mình. Những bài học này không chỉ có thể áp dụng trong những thời đại xưa cũ mà còn là nền tảng giúp chúng ta vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống hiện đại.
Nhưng điều quan trọng là những bài học này không chỉ đơn giản là lời nói suông. Chúng chỉ thực sự có giá trị khi chúng ta biết áp dụng chúng vào cuộc sống hàng ngày, khi chúng ta không chỉ ghi nhớ mà còn thực hành và biến chúng thành hành động cụ thể. Nếu bạn cảm thấy những bài học này hữu ích, đừng ngần ngại chia sẻ video này với bạn bè và người thân. Hãy để những lời dạy từ cổ nhân lan tỏa, giúp mỗi người trong chúng ta trở nên tốt hơn mỗi ngày. Và nếu bạn yêu thích những nội dung này, đừng quên nhấn like, subscribe và bật thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những kiến thức, những bài học sâu sắc để cùng bạn phát triển và sống một cuộc sống đầy ý nghĩa. Cuối cùng, hãy nhớ rằng cuộc đời là một hành trình dài và mỗi bài học chính là những bước chân vững chắc giúp bạn đi xa hơn. Hãy luôn là người học hỏi, là người truyền cảm hứng cho bản thân và cho những người xung quanh. Chúc bạn luôn vững vàng trên con đường của mình và không ngừng phấn đấu, phát triển. Cảm ơn bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.